Xin kính chào quý thầy cô giáo, cô chào các em. Cô xin giới thiệu, cô tên là Phí Thị Nga, giáo viên trường tiểu học Trần Hưng Đạo, phường Phước Long, tỉnh Đồng Nai. Cô rất vui khi được gặp các em trong video bài giảng ngày hôm nay. Video bài giảng ngày hôm nay, cô cùng với các em học bài động tác vươn thở và động tác tay kết hợp với bóng. Lớp điểm số báo cáo: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 25, 29, hết. Báo cáo cô sĩ số rất nặng đề 29/29. Tập tục cùng đúng. Sức khỏe tốt, báo cáo hết. Rồi, các thầy số. Cả lớp chúc giáo viên khỏe. Cô giáo chúc cả lớp khỏe. Chúng ta sẽ học chủ đề bài thể dục phát triển chung, gồm 2 động tác, đó là động tác vươn thở và động tác tay với bóng. Yêu cầu của bài học ngày hôm nay là chúng ta thực hiện được đúng động tác vươn thở và động tác tay kết hợp với bóng và chơi trò chơi ném bóng vào rổ. Sau khi khởi động xong, chúng ta sẽ chơi trò chơi khởi động để bước vào bài học mới. Rồi, bây giờ chúng ta sẽ khởi động nóng người với trò chơi xin mời. Lớp của mình còn nhớ luật chơi của trò chơi này không? Rồi, cô sẽ phổ biến lại luật chơi. Khi nào cô có từ xin mời thì lớp chúng mình làm sao nhỉ? Rồi, không có từ xin mời thì rồi, lần đầu cô sẽ tổ chức, lần 2 bạn Phương Anh sẽ tổ chức để chúng ta chơi nhé. Xin mời cả lớp mình vỗ tay một cái. Xin mời cả lớp vỗ tay 2 cái. Lớp ngồi xuống. Rồi, như vậy là lần đầu nhé. Bỏ số rác nha. Rồi, lần chơi chính thức Phương Anh sẽ tổ chức cho các bạn chơi. Mình xin mời các bạn ngồi xuống. Các bạn làm nhích lên nào. Vỗ tay 2 cái. Rồi, rất tốt. Tiếp. Mình xin mời các bạn đứng dậy. Mình xin mời các bạn vỗ tay 2 cái. Vỗ tay 1 cái. Mình xin mời bạn lên. Rồi, một bạn đang chuẩn bị nhưng mà đã quên rồi đúng không? Rồi, tiếp tục. Xin mời các bạn dậm chân 2 cái. Dậm chân 1 cái. Rồi xin mời các bạn đi lên. Rồi, bây giờ là phạt các bạn ở trên này cái gì nhá? Bạn ơi, phạt hiện tại ở trên này thịt bò 3 món nha. Dũng dẫm, dũng dẫm, dũng dẫm.
của động tác vươn thỏ. Cả lớp quan sát, xíu nữa thực hiện lại cho cô nha. Đầu tiên, tư thế cân bằng chúng ta sẽ cầm bóng và tay thả thẳng theo thân người, bóng thẳng xuống. Nhịp 1, chúng ta sẽ thực hiện bên trái trước cho cô, chân trái bước lên phía trước. Đồng thời chân phải nhấc gót lên. Hai tay đưa bóng lên cao. Mắt nhìn theo bóng. Động tác hít vào cho cô, nhớ là tay thẳng. Rồi nhịp số 2, từ từ hạ bóng xuống theo thân người. Tiếp tục hạ gót chân xuống. Thở ra. Nhịp số 3, tương tự như nhịp 1, chúng ta tiếp tục đẩy gót chân lên, đưa bóng lên cao, mắt nhìn theo bóng, hít vào cho cô. Và nhịp số 4, chúng ta sẽ bước chân trái về, hạ bóng xuống, trở về tư thế cân bằng. 5, 6, 7, 8, tương tự như nhịp 1, 2, 3, 4, chúng ta sẽ làm về bên chân phải. Rồi, cô giáo sẽ bước chân phải đây này. 5, 6, thở ra, 7, hít vào, 8, thở ra và bước chân trở về vị trí cân bằng. Đó, quan sát được chưa? Bây giờ cô sẽ thực hiện lại từ nhịp số 1 tới nhịp số 8 luôn. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Rồi. Như vậy là cô đã thực hiện xong động tác vươn thỏ. Bạn nào xung phong thực hiện lại động tác này cho cô nào? Rồi, rất nhiều cánh tay giơ lên, cô sẽ mời hai bạn lên cô nha. Rồi cô mời cô Anh. Rồi cô mời bạn nào? Lớp trưởng những bạn. 1, 2, 3, 4. Nhớ là động tác hít vào và thở ra nữa nha. 5, 6, 7, 8. Rồi. Lớp mình quan sát nào. Hai bạn đã thực hiện tốt chưa? Đúng như vừa rồi cô Thị Phạm không? Rồi, qua nhận xét là cô thấy hai bạn thực hiện rất là đúng động tác vươn thỏ vừa rồi cô thực hiện. Tuy nhiên, có một bạn động tác vươn thỏ nhịp số 2, bạn ấy chưa cúi đầu xuống đúng không? Rồi, về tí xíu nữa con chỉ sửa lại cho cô. Đây khi nhịp số 2 này, nhịp số 2 này. Nhịp 1 là con đưa lên đi, mắt nhìn thấy bóng không? Nhịp số 2 con thả bóng xuống là mắt nhìn thấy bóng xuống dưới, được chưa? Rồi, cô mời hai bạn về chỗ. Tuyên dương hai bạn. Như vậy là vừa rồi chúng ta đã được quan sát cô Thị Phạm động tác vươn thỏ và hai bạn đã thực hiện lại. Bây giờ chúng ta tiếp tục động tác số 2, đó là động tác tay với bóng. Thì động tác tay, đầu tiên chúng ta sẽ thực hiện từ bên trái trước. Nhịp đầu tiên đó là chúng ta trở về, đầu tiên là chúng ta đứng tư thế cân bằng. Nhịp 1 chúng ta sẽ bước chân trái sang bên trái, đồng thời hai tay cầm bóng thẳng vai, đưa về phía trước, mắt nhìn theo bóng. Nhịp số 2 chúng ta sẽ từ từ đưa bóng lên, mắt nhìn theo bóng đưa lên cao. Nhịp số 3 trở về như nhịp 1, đưa bóng thẳng về phía trước, thẳng vai ra. Và nhịp số 4 bước chân trái về, trở về, hạ bóng xuống, trở về tư thế cân bằng. 5, 6, 7, 8 tương tự như nhịp 1, 2, 3, 4 nhưng chúng ta đổi bên, đó là bên phải. 5, 6, 7, 8. Rồi, bây giờ cô làm lại từ nhịp 1 đến nhịp 8 luôn. Cả lớp quan sát sẽ thực hiện lại cho cô. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Rồi, vừa rồi là cô đã thực hiện lại động tác tay với bóng. Bây giờ bạn nào lên thực hiện lại xem nào mình đã làm được gần giống như cô chưa? Rồi, bạn nào xung phong nào? Như vậy là vừa rồi chúng ta đã được quan sát
Cô thì phạt động tác vươn thở và hai bạn đã thực hiện lại. Bây giờ chúng ta tiếp tục động tác số 2, đó là động tác tay với bóng. Thì động tác tay đầu tiên chúng ta sẽ thực hiện từ bên trái trước. Nhịp đầu tiên đó là chúng ta trở về, đầu tiên là chúng ta đứng tư thế cân bằng. Nhịp 1 chúng ta sẽ bước chân trái sang bên trái, đồng thời hai tay cầm bóng thẳng vai, đưa về phía trước, mắt nhìn theo bóng. Nhịp số 2 chúng ta sẽ từ từ đưa bóng lên, mắt nhìn theo bóng đưa lên cao. Nhịp số 3 trở về như nhịp 1, đưa bóng thẳng về phía trước, thẳng vai ra. Và nhịp số 4 bước chân trái về, trở về, hạ bóng xuống, trở về tư thế cân bằng. 5, 6, 7, 8 tương tự như nhịp 1, 2, 3, 4 nhưng chúng ta đổi bên, đó là bên phải. 5, 6, 7, 8. Rồi, bây giờ cô làm lại từ nhịp 1 đến nhịp 8 luôn. Cả lớp quan sát xíu thực hiện lại cho cô. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Rồi bây giờ 4 nhấp trưởng. Đây lấy bóng ra cho các bạn. Lần 1 là cô sẽ hô và tập cùng cả lớp. Lần 2 sẽ là bạn Phương Anh. Nhớ là khi bao giờ chúng ta bắt đầu là chúng ta cũng thực hiện từ bên trái trước cho cô nha. Đây, nhớ là nhịp 1 và nhịp 3 là hít vào, 2, 4 là thở ra của động tác vươn thở cho cô. Chuẩn bị tư thế cân bằng. Quan sát tăng, nhìn lại, nhìn tay cô toàn mở đó, đúng rồi. Chuẩn bị, chân trái. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Thôi, động tác tay. 1, 2, 3, 4, 5. Nhớ là tay thẳng tay này, tay thẳng tay được không? 5 ở đây. 6, cô hô theo nhịp, tập theo nhịp. 7, 8, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Theo như lần 1 là cô thấy là một số bạn là chúng ta đưa bóng ở trước là tay còn con ở dưới các này. Chúng ta đưa tay làm sao mà bóng mà lên tay cho con nhé. Đến này cùng lên tay được bộ. Đừng có thấp quá, quá là cô có đúng một lát. Rồi, cô lên thôi cho các bạn tập làm hai cho cô. Bước số 1. Cô thư thở. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Nhớ là nhịp 1 và nhịp 3 ta hít vào. Nhịp 2 và nhịp 4 thở ra cho cô. 5, 6, 7, 8. Động tác số 2, động tác tay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Rồi, qua quan sát đợt 2 là cô thấy là tất cả các bạn thực hiện rất là đúng hai động tác vươn thở và động tác tay với bóng rồi. Nên dương tất cả các bạn cho cô.
3 4 5 6 7 8 2 2 3 4 5 6 7 thôi. 2 đặt cắt tay. 1 2 3 4 5 6 7 8 2 2 3 4 5 6 7 thôi. Bắt đi cho báo. Tôi nhớ động tác phân thở. 1 2 3 4 5 6 7 8 2 2 3 4 5 6 7 8 thôi. Động tác thứ hai, động tác tay. 1 2 3 4 5 6 7 8 2 2 3 4 5 6 7 8 thôi. Động tác phân thở. 1 2 3 4 5 6 7 8 2 4 5 6 7 8 thôi. Đập đá tay. 1 2 3 4 5 6 7 8 2 2 3 4 5 6 7 8. Rồi đập tắt nữa. 1 2 3 4 5 6 7 8 thôi. 2 3 4 6 7 8 2 2 3 4 6 7 thôi. Tập tác thứ hai. Tập tác hai. 1 2 3 4 5 6 7 8 2 3 4 5 6 7 thôi. Mình mời các bạn ngồi xuống chúng ta hết. Mình mời bạn Thắng đứng dưới là bao mặt một câu rất là hay. Mình cảm ơn bạn. Mình mời bạn Duy. Mấy bạn đúng rồi. Mấy bạn có thấy mấy bạn đứng tập có đúng không? Đúng.
nhưng mà trên nhóm tập thể là con thấy các bạn hầu như là tập tốt cái động tác vươn thở, động tác tay với bóng, tuyên dương tất cả các nhóm. Rồi, như vậy là để cái hoạt động động tác mà động tác vươn thở, động tác tay được tốt hơn nữa, bây giờ cô sẽ mời từng tổ lên trình diễn xem là tổ nào tập tốt hơn. Rồi, mời tổ 1. Động tác vươn thở. 1 2 3 4 5 6 7 8 2 2 3 4 5 6 7 8. Thôi, động tác thứ 2, động tác tay. 1 2 3 4 5 6 7 8 2 2 3 4 5 6 7. Thôi. Mình mời các bạn nhận xét tổ 1 luyện. Mình mời bạn Ngọc. Hai nhóm bạn tập đều là tốt rồi. Mình mời bạn Nhân. Có bạn. Rồi. Cô thấy nhóm 1 là tập động tác vươn thở, động tác tay là tốt rồi. Tuyên dương nhóm 1 cho cô. Các vươn thở. 1 2 4 5 6 7 8 2 2 3 4 5 6 7 8. Thôi. Hai là động tác tay. 1 2 3 4 5 6 7 8 2 2 3 4 5 6 7. Thôi. Mình mời các bạn nhận xét nhóm 3 tập luyện. Mình mời bạn Tiến. Mình thấy bạn Nam còn không nhìn theo bóng. Cảm bạn, mình mời bạn Nhã Phương. Ba tập cũng khá tốt rồi. Cảm bạn. Em mời cô giáo nhận xét nhóm 2 tập luyện. Cô thấy nhóm 3 tập luyện là hầu như là tương đối là cũng tốt rồi. Tuyên dương nhóm 3. Rồi, cô mời nhóm 4. Nhanh ra đã. 1 2 3 4 5 6 7 8 2 2 3 4 5 6 7. Rồi, động tác thứ 2, động tác tay. 1 2 3 4 5 6 7 8 2 2 3 4 5 6 7. Thôi. Rồi các bạn nhìn tiếp nhóm 4. Rồi chị. Lớp luôn nha. Rồi nhóm 4 là cô thấy là tập là tốt rồi. Tuy nhiên khi mà chúng ta đưa tay lên cao á, động tác đưa tay lên cao là còn một đến hai bạn là có thắc mắc này, chúng ta chỉ với cô là động tác tay của cao lên nha. Rồi, cô mời nhóm 4 để đó.
vậy là vừa rồi là chúng ta đã trình diễn từng tổ một bên trình diễn động tác vươn thở và động tác tay với bóng. Qua đó cô thấy là hầu như 4 nhóm đều thực hiện rất là tốt. Tuy nhiên chúng ta chỉ chỉnh sửa một cái, đó là tay chưa thẳng lắm thôi. Về nhà chúng ta có thể chỉnh sửa lại làm sao mà động tác vươn thở, động tác tay rồi chúng ta vươn tay này, vươn tay lên là ngang ra này, vươn tay lên cao này, là lên cao luôn. Chưa chính xác lắm nha. Rồi. Qua 4 nhóm thì cô thấy nhóm 1 và nhóm 2 tập luyện tương đối đẹp hơn so với nhóm 3 và nhóm 4. Tuyên dương nhóm 1 và nhóm 2 cho cô. Rồi, nhóm 3 và nhóm 4 lần sau cố gắng hơn làm sao mà bằng nhóm 1 và nhóm 2 nha. Rồi bây giờ chúng ta sẽ chuyển qua nội dung tiếp theo. Đó là phần trò chơi. Trò chơi hôm nay chúng ta sẽ chơi đó là trò chơi ném bóng vào rổ. Mục đích của trò chơi này rèn luyện cho chúng ta sự nhanh nhạy, nhanh nhẹn và hoạt bát, nhắm làm sao trúng mục tiêu để chúng ta ném vào rổ. Chúng ta sẽ chơi trò chơi ném bóng vào rổ. Trò chơi này sẽ để cho chúng ta là sự khéo léo, nhanh nhạy và tinh thần đoàn kết. Đầu tiên, luật chơi của trò chơi này chúng ta sẽ đứng mỗi một tổ. Cô đã chuẩn bị một bộ rổ bóng ở phía trước. Rồi, sau khi có hiệu lệnh, chúng ta sẽ thực hiện ném bóng này. Tùy chúng ta hoặc là tung bóng. Theo cô tổ 4 được 6 quả. Rồi như vậy tổ 1 và tổ 4 6 quả đúng không? Tổ 2 và tổ 4 là 6 quả. Như vậy tổ 2 và tổ 4 nhất. Tổ 1 và tổ 3 4 quả. Như vậy cả hai tổ về đồng đều nhau vị trí số 3 không? Rồi. Bây giờ là hầu như là bằng ngang bằng nhau nên là không có tổ nào hết á. Rồi, tuyên dương tất cả các bạn chơi trò chơi rất là tốt. Rồi, con hy vọng lần sau là chúng ta sẽ tăng thành tích hơn, sẽ ném được nhiều bóng vào rổ hơn ha. Về nhà chúng ta có thể chơi thử, các bạn ở nhà chơi ở nhà cũng được. Rồi, bây giờ bạn nào cho cô biết qua trò chơi này rèn cho chúng ta cái gì nhỉ? Thứ nhất là gì nhỉ? Rồi, kỹ năng rèn sự khéo léo. Thứ hai là gì? Rồi, nhanh nhẹn. Còn thứ ba là gì? Rồi, tinh mắt và tinh thần gì? Rồi, đoàn kết. Như vậy phải đoàn kết các bạn lại với nhau thì chúng ta mới có được thành tích tốt đúng không? Rồi, chúng ta đã được chơi trò chơi ném bóng vào rổ. Qua phần trò chơi vừa rồi cô thấy là chúng ta chơi trò chơi rất là tốt, rất là có tinh thần đoàn kết và có được kết quả cao khi chúng ta chơi trò chơi. Tuyên dương cả lớp. Rồi, bây giờ này, bạn nào cho cô biết hôm nay chúng ta đã được học động tác gì và chơi trò chơi gì? Bạn nào xung phong nào? Rồi, cô mời bạn, cô mời con. Cô thì chúng ta học bài động tác vươn thở và động tác tay kết hợp với bóng mà chúng ta chơi trò chơi ném bóng vào rổ. Rồi, bạn trả lời chính xác chưa? Rồi, tuyên dương bạn. Như vậy là chúng ta học 2 động tác, đó là động tác vươn thở
trò chơi ném bóng vào rổ. Về nhà chúng ta thực hiện 2 động tác này cho cô. Có thể và thực hiện vào buổi sáng sớm chúng ta dậy để nâng cao sức khỏe. Có thể rủ những người thân của mình, ba mẹ, ông bà tập vào buổi sáng để chúng ta nâng cao sức khỏe. Thứ hai đó là rủ các bạn của mình chơi trò chơi ném bóng vào rổ ở nhà hoặc ở trên trường cũng được. Trong giờ ra chơi là chúng ta có thể rủ các bạn chơi những trò chơi này để rèn cho chúng ta sự khéo léo tinh mắt, đúng không? Rồi bây giờ lớp nghiêm, lớp thả lỏng cho cô. Sang bên trái. 1 2 3 4 5 6 7 8 2 2 3 4 5 6 7. Rồi, động tác thứ hai. 1 2 3 4. Bên trái trước nha, bây giờ qua bên phải nè. 5 6 7 8 2 2 3 4 5 6 7. Rồi. Lớp cả đá. Bài giảng hôm nay đến đây là hết rồi. Cô chúc các em luôn chăm ngoan, học giỏi, vận dụng các động tác của bài thể dục vào cuộc sống để nâng cao sức khỏe. Xin chào các em.